Tôi vừa đọc cho mà không bạn thân hay là chân thân hay là ngăn chân thì ghi nó vào. Bạn chân ngăn bàn. Thợ hàn không có dấu đấy à? Học ngu cho cô giáo chấm điểm dốt thế là xóa đi. Tí mai tôi nhắn tin cho cô giáo để mai cô lên cô xử lý. Xóa à? Xóa tết lại. Tôi đã chấm điểm nào mà xóa vậy con? Ở đây được mấy điểm? 10 điểm. Mặt xấu này, mặt cười này. Hai cái mặt xấu đúng không? Đúng không? Cái mặt nó đang nhăn đây này. Giáo test thật đấy. Này lấy phấn ra, lấy phấn ấy này. Em cần chú ý đầu bài này. Cô giáo ngắn như vậy thì lần sau mình phải cố gắng lên chứ. Đi vào đây. Chị Bông chị còn chưa to gan giống như mày đâu. Mới lấy một qua. Thì xưa chị chưa lấy một. Viết chữ bờ hẳn hoi. Lấy cục đẩy viết chữ bờ hẳn hoi. Ai bảo viết chữ bờ vậy? Mà rõ ràng những cái bài này hôm nọ mày đã dạy cho hẳn ho rồi mà sao nó còn ghi vậy? Tẩy đâu? Cục tẩy đâu? Sang lấy cục tẩy ra đây. Sang lấy cục tẩy sang đây. Đứng đây. Mai cô mà kiểm tra cô đánh chết. Nhưng mày đã học chưa? Không? Rồi. Đứng xó. Con đúng rồi. Đấy là Khái thì bảo đứng xó đây. Nó phê. Đứa nào đứng? Ai đứng đâu? Nó bảo là con chửi lắm, cô đã bắt con đứng xó. Đâu? Con chửi đâu? Cái này dễ nhất. Bữa toàn quay lên một vài thế này. Một vài thế. Con học